dưới và đi bộ thêm 400 m nữa thì mới tới cái chỗ này để các bạn có thể tắm suối được nha. Rồi, đó là tất cả những gì mình mới vừa đi suối Tà Lọt và mình tìm hiểu được cho các bạn biết. Thì các bạn còn thắc mắc nào thì cứ comment, mình biết cái nào mình sẽ trả lời cho các bạn. Còn cái nào mình không biết thì mình đi hỏi và trả lời cho các bạn sau nha. Rồi, chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn video tiếp theo. Hoa